Ngày 18 tháng 5 Kỷ Mão 1939, Đức Huỳnh Giáo Chủ khai sáng đạo Phật giáo Hòa Hảo với sứ mạng thiêng liêng. Trải bao đời giúp nước vua dân cũng đều mãi sinh cư nơi đất Việt. Những tiền kiếp giàu sống cũng là dân quan đất Việt, giàu thác cũng quý thần đất Việt chớ bao lìa. Ta thừa vâng sắc lệnh Thế Tôn, khắp hạ giới truyền khai đạo Pháp. Kính mừng đại lễ 18 tháng 5, Ngài Đức Huỳnh Giáo Chủ khai sáng đạo Phật giáo Hòa Hảo. Toàn thể tín đồ Phật giáo Hòa Hảo quyết tâm thực hiện đường hướng vì đạo Pháp, vì dân tộc, kiên định thực hành giáo Pháp, học Phật, tu nhân, tại gia, cư sĩ, lấy việc báo đáp tứ ân làm căn bản tu hành.